Quý vị thân mến, từ bao đời nay, hát phương vải và hát dằm đã trở thành khúc ruột dân ca của xứ Nghệ. Hát phương vải và hát dằm đã gắn liền với cuộc đấu tranh gian khổ và đầy mỹ cảm của người dân Nghệ Tĩnh. Tìm đến những câu hát ấy, chúng ta có thể thấy ẩn sâu sau những ngôn từ vừa dân dã mộc mạc, vừa trí tuệ thiết tha, là toàn bộ bản sắc văn hóa của một vùng đất với con người vừa cứng cỏi kiên cường lại vừa thủy chung tình tứ. Năm 2014, dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh đã được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện cho nhân loại. Dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh là tên gọi chung cho các loại hình dân ca xứ Nghệ, trong đó nổi bật nhất là hát phương vải và hát dằm. Quý vị thân mến, nhân dịp kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2022, chúng tôi sẽ nói về hát phương vải, một trong những làn điệu dân ca ví dặm mà tuổi thơ bác đã lớn lên qua những lời ru của mẹ là bà Hoàng Thị Loan. Và trước lúc người ra đi, bác cũng muốn nghe một câu hò ví dặm. Chuyện kể rằng bác đòi nghe câu ví, nhớ làng sen từ thuở ấu thơ. Thưa quý vị, Nghệ Tĩnh là một vùng đất rộng, chứa nhiều bản sắc riêng, độc đáo không thể trộn lẫn với vùng nào khác. Hát ví là lối hát giao duyên nam nữ, phổ biến ở Nghệ Tĩnh vào cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Có nhiều cơ sở để nhận định hát ví có thể đã được thịnh hành từ thế kỷ 17. Mặc dù chưa có tài liệu ghi chép cụ thể, có thể nói hát phương vải là một điệu hát chính, nổi bật nhất trong hát ví Nghệ Tĩnh. Hát phương vải là một loại hình văn nghệ tự túc của nhân dân, là một loại hát ví đặc biệt nhất trong gia tài dân ca của vùng Nghệ Tĩnh. Nội dung căn bản của nó mang đậm tính trữ tình, song nó có khác các loài dân ca khác ở chỗ có sự tham gia của các nhà nho. Ở nước ta, nhiều vùng miền làm nghề kéo vải, dệt vải, nhưng không phải ở nơi nào có nghề kéo vải là có hát phương vải. Ở Nghệ Tĩnh, hát phương vải đi vào lề lối, có tổ chức và có phong cách riêng, không lẫn vào đâu được. Hát phương vải chỉ phát triển ở những nơi nào có điều kiện phù hợp với thủ tục nhất định của nó. Song, nơi phổ biến nhất, có nhiều tay bẻ câu hát lồi lạc nhất, được nhân dân các nơi đến hát và nghe hát nhiều nhất là hát phương vải ở huyện Nam Đàn, cũng là quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tiếng lành đồn xa, bà con xứ Nghệ có câu: Thanh Chương là đất cày bừa, Nam Đường bông vải, hát hò thâu canh. Quý vị thân mến, nguồn gốc hát phương vải xuất phát từ nghề trồng bông, kéo vải, phổ biến ở Nam Đàn. Ở Nam Đàn, hầu hết nhà nào cũng trồng bông, cho nên mới sinh ra nghề kéo vải. Hát phương vải là tiếng hát xuất phát từ lao động, rồi trở lại phục vụ lao động. Nó làm cho tinh thần lao động trở nên hăng say và nhiệt huyết, năng suất lao động cũng tăng lên. Hát phương vải có cơ hội phát sinh và phát triển cũng là do tính chất khá đơn giản mà nhẹ nhàng của thao tác kéo vải. Vì vậy, người ta thường nói phương vải chính là phương của những người kéo vải, chứ không phải của những người dệt vải. Do tính chất của nghề kéo vải ở Nam Đàn là một nghề làm thêm nhẹ nhàng, mà là nghề của đàn bà con gái, nên chị em thường kéo vải vào ban đêm, còn ban ngày chị em đi làm việc đồng áng. Đặc biệt, vào mùa hè, cỡ tháng 6, tháng 7, tháng 8 và tháng 9 là những tháng có thời tiết ban đêm khô ráo, mát mẻ, thuận lợi cho việc ngồi nhóm họp ngoài trời, kéo vải. Phong trào kéo vải trong thời gian này rầm rộ hơn cả. Sau mùa thu hoạch bông, những tháng này mùa màng đã cấy xong thì giờ tương đối dồi dào. Chị em thường tụ họp nhau ở nhà nào đó trong thôn xóm, vừa tiền đèn dầu lại vừa có người đùa hát cho vui trong khi kéo vải. Phường kéo vải thường chọn nhà nào
có cái sân rộng rãi, thoáng đãng, ngõ ra vào thuận tiện. Địa điểm diễn ra sinh hoạt hát Phương Vải rất đơn giản, một cái sân nhà, một lối ngõ và chỉ có tiếng hát ngọt ngào là làm quyến luyến lòng người. Khung cảnh mọi người nhóm họp, vừa kéo vải, vừa hát vui đùa trên một cái sân mờ ảo, lung linh dưới ánh đèn dầu, thật ấm cúng. Cô thì ngồi dựa thêm nhà, cột nhà hoặc bức vách, bức phên và cả ở giữa sân. Mỗi người ngồi một tư thế, nhưng tay ai cùng một tay quay xa, một tay cầm con cúi rút sợi. Vào những đêm hè, chị em thường tụ họp thành phường, vừa kéo sợi, vừa quay xa, vừa góp vui bằng những câu hát tự nghĩ ra. Các chàng trai đi dạo chơi trong đêm, bị níu chân lại bởi những lời ca ngọt ngào, sâu lắng, cũng dừng lại hát đối đôi lời cầu vui và cũng để làm quen. Ban đầu tiếng hát của các chàng chỉ nhằm thổ lộ nỗi niềm, muốn vào giao lưu, gặp gỡ với các cô gái. Sau đó, tiếng hát của họ lại được chị em đón nhận một cách nồng hậu. Những chàng trai say mê hát là những chàng trai quê có tâm hồn thích hát sướng, hay một nho sĩ đa cảm. Họ thường tụ họp lại thành từng nhóm, độ khoảng dăm ba người, làm thành một hồi với nhau và hát đối đáp lại với các cô. Thói quen đi hát đối đáp nam nữ ăn sâu vào tâm trí cả những chàng trai và các cô gái, khiến cho họ nếu bỏ hát đi một đêm là thấy nhớ, khó chịu và trằn trọc không sao ngủ được. Phường kéo vải nào cũng vậy, nam nữ hát đối đáp đầy tình tứ, say mê. Một cuộc hát Phương Vải có 3 chặng. Chặng thứ nhất gồm 3 bước: hát rào, hát chào mừng và hát hỏi. Đến đây đông thật là đông, chào bên nam thì mất lòng bên nữ, chào quân tử thì sở già thuyền quyên. Thôi thì chào chúng một tiếng, kẻo chào riêng bàn cười. Tối đến, khi Phương Vải nhóm họp tại một nhà nào đó, chị em tập trung trên dưới 20 người để kéo sợi. Các chàng trai đến sau một chút, đánh tiếng từ ngoài đường ngoài ngõ, để các cô biết là họ muốn được vào hát. Lời hát rào đầu tiên cũng như là một sự gợi ý hết sức tế nhị và lịch sự của các chàng, ngỏ ý với các cô muốn được chung vui trong cuộc hát. Rừng xa khoan kéo ơi Phương, hình như có khách viện Phương đến nhà. Hát hỏi có tác dụng làm hai bên hiểu biết nhau. Bên nữ hỏi bên nam quê quán ở đâu, cha mẹ thế nào, đã có vợ con chưa, anh chị em mấy người, tên là gì, bao nhiêu tuổi. 3 bước trên trong chặng mở đầu của hát Phương Vải cũng đơn giản về nội dung và giá trị nghệ thuật và tốn rất ít thời gian. Đây là phần chào hỏi làm quen để biết lý lịch của nhau mà thôi. Chặng thứ hai, hát đố hát đối. Đây là chặng các chàng trai phải nhanh trí, linh hoạt để đối kịp với những câu đối khá hiểm hóc, lắt léo của bên nữ. Chặng này chủ yếu trai gái hát đố với nhau để thử thách tài phán đoán và trí thông minh. Nội dung câu đố cũng rất phong phú. Các câu đố của nhà nho luôn liên quan đến kiến thức sách vở. Chính các nho sĩ, thức giả tài năng đã đem hát đối vào hát Phương Vải. Họ là loài nghệ nhân dân gian, có bước qua cửa khổng sân trình, có rất nhiều lối đối, vận dùng nhiều lối chơi chữ như chiết từ, sử dụng từ Hán Việt đồng nghĩa thuần Việt, trường từ vựng, từ đa nghĩa đồng âm. Tương truyền lúc còn trẻ, Nguyễn Du khi ấy thường gọi là cậu Chiêu Bảy, rất thích hát Phương Vải. Bấy giờ có làng Trường Lưu thuộc huyện Nghi Xuân là một làng nổi tiếng về hát Phương Vải, về nghề dệt vải và về con gái đẹp. Làng Tiến Điền là làng của Nguyễn Du lại có nghề làm nón. Con trai phường nón thường kéo nhau sang hát Phương Vải ở Trường Lưu. Họ đi hát vì mê hát, nhưng một phần là vì mê các cô gái đẹp. Trong các chuyến đi ấy, Chiêu Bảy chẳng bao giờ vắng mặt. Có một đêm hát nọ, Chiêu Bảy tình cờ gặp một cô gái tên là Cúc, người đẹp, giọng hát hay, có tài bẻ chuyền, nhưng chỉ phải một nỗi đã sắp quá thi mà vẫn chưa chồng.
Chiêu Bảy biết vậy, liền bẻ ngay một câu để ghẹo chơi như sau: trăm hoa đua nở mùa xuân, cớ sao cúc lại muôn măn về thu. Chiêu Bảy vừa nói chuyện hoa, nhưng kỳ thực là muốn hỏi châm chọc. Các cô gái khác đều đã đi lấy chồng sớm, sao riêng cô Cúc lại để quá lứa lờ thì như vậy? Nhưng cô Cúc nào phải tay vừa, thoáng nghe qua, cô đã hiểu ngay ý tứ của đối phương, bèn hát đáp lại rằng: vì chứng tham chút nhụy vàng, cho nên Cúc phải muôn mang về thu. Hoa cúc vốn là loài hoa nở về mùa thu, cúc nở về thu mới là đáng đồ mạn khai, thế là đúng chứ không phải muộn. Có giai thoại kể rằng Nguyễn Du sang hát Phương Vải ở Trường Lưu, đem lòng yêu một cô gái ở đó, làm cho cô gái bị ốm tương tư, bỏ cả nghề bông vải. Không hiểu đó là O Uy, O Sa, O Cúc hay một cô gái nào khác. Có lẽ người con gái đó có thực, và tình cảm với Nguyễn Du là có thực, nên Nguyễn Du viết bài thác lời trai phương nón dài 34 câu để trả lời lại: tiếc thay duyên phần tận tân, chưa quen đã lạ, chưa gần đã xa. Phan Bội Châu cũng là nghệ nhân tiêu biểu của hát Phương Vải. Trong đời của mình, ông đã đi hát Phương Vải rất nhiều lần, lúc còn là cầu nho san, lúc làm thầy đồ, và khi đi vận động cách mạng. Hễ có dịp, Phan Bội Châu lại đi chơi hát Phương Vải. Tương truyền, có một hôm, cầu Đồ San đi thi hỏng trở về, bèn qua Phương Vải ở Nam Kim, hát cho vơi đi nỗi buồn bực. Không ngờ, cầu Đồ San bị cô Diền, cũng là một nghệ nhân hát Phương Vải hay có tiếng, tên thật là Hoàng Thị Lường, chị bà Hoàng Thị Loan, thân mẫu Bác Hồ, hát lờm. Nghe chàng ứng thí mới về, bài ra nặng nhẹ, quyển đề ra sao. Biết là các cô chế giễu mình, Phan cũng trả miếng: ơ tề ngồi rửa không lo, người ta chỉ tủ cô nho cả rồi. Các cô liền đáp lại một câu sách mẻ: ơ hay ngồi rửa làm sao, chờ cho Tuấn Kiệt anh hào ra tay. Đến đây, Phan mới trả lời câu hỏi ban đầu: hỏi ta cũng trải lòng, trời xanh còn hàm, anh hùng chút chơi. Hát Phương Vải thường sử dụng câu đố, câu đối chiết từ rất tinh tế mà cũng không kém phần cuốn hút. Những câu chiết từ kiểu như: truyền kiều anh giảng đã tài, đố anh giảng được câu này anh ơi, biết thân đến bước lạc loài, nhì đào thà bẻ cho người tình chung. Bên Nam đổi lại rằng: tình chung chẳng phải đâu xa, chính chàng kim trọng vào ra sớm chiều. Chữ chung trong tiếng Hán là do chữ kim và chữ trọng ghép lại. Cuộc sống hạnh phúc lứa đôi cũng được hình dung rõ nét qua các dẫn ngữ, biểu đạt sâu sắc, tròn vẹn tình cảm thủy chung, đằm thắm của những chàng trai, cô gái xứ Nghệ. Ước sao cho hợp một nhà, chồng loan vợ phượng, đôi ta chung tình. Câu hát đố sử dụng lối chơi chữ đồng âm, nổi bật nhất trong hát Phương Vải. Bên nữ hỏi bên nam: 100 thử dầu, dầu chi không ai thắp, 100 thử bắp, bắp chi không ai rang, 100 thử than, than chi không ai quạt, 100 thử bạc, bạc chi bán nỏ ai mua. Trai nam nhi đổi đằng, gái bốn mùa xin theo. Bên nam hát trả lời: 100 thử dầu, dầu xoa không ai thắp, 100 thử bắp, bắp chuối chẳng ai rang, 100 thử than, than thân không ai quạt, 100 thử bạc, bạc tình bán chẳng ai mua. Trai nam nhi đổi đằng, gái bốn mùa tính răng. Bên nam trả lời rất thông minh, đồng thời hiểu thâm ý bên nữ, đã cố tình chơi trừ họ. Bên nữ mượn hình ảnh bạc để cho bên nam từ luận ra đó là bạc tình, ám chỉ sự thay lòng đổi dạ thì bán chẳng ai mua. Chặng thứ 3 có 3 bước: hát mời, hát xe kết và hát tiền. Nếu các chàng trai trả lời được các câu hát đố, hát đối, có nghĩa là vượt qua được thử thách.
Cho nên lúc này các chàng được các cô mời vào sân nhà, chứ không phải ngồi ngoài ngõ, ngoài đường nữa. Sau khi hai bên giáp mặt, bên nữ đã cảm phục tài trí của bên nam, nên giọng hát của các cô dịu dàng hơn, cung kính, trân trọng các chàng hơn. Ai kia ngoài ngõ mời vào, ấm trà lan đang ngọt, chén trà tàu đang ngon. Hát xe kết là lúc mà hai bên nam nữ hát lên tất cả những tâm tư, tình cảm thầm kín, dồn nén bấy lâu. Họ cũng nói lên những tâm sự khát khao được đến với nhau. Trong khung cảnh đêm đã về khuya, không gian yên ắng, chỉ có tiếng quay xa và tiếng thoi đưa lách cách, hòa quyện với tiếng hát ân tình, như quyền lấy gió hòa vào sương, thiết tha, mặn nồng, đắm say, tình tứ, kể lệ về biết bao nhớ nhung, sầu muộn, yêu thương, đầy thiết tha lưu luyến, cả về những trách móc, giận hờn, tham thân trách phần. Nam nữ hát hết cả đáy lòng, thổ lộ hết tất cả tình cảm. Họ đắm chìm trong những câu hát yêu thương, rào rạt, trong bể suối nguồn của cảm xúc dâng tràn. Đôi ta như thể con tằm, cùng ăn một lá, cùng nằm một năm. Bước 3. Hát tiền là hát chào tạm biệt lúc ra về. Đây là bước cuối cùng của một cuộc hát phương vải. Trải qua một đêm hát, hai bên đã hiểu rõ về nhau, ý hợp tâm đầu, nên lúc hát tiễn, cả nam nữ đều lưu luyến, bìn rịn, không muốn rời xa. Họ hẹn thề với nhau trước lúc ra về. Ra về dặn với nước non, dặn rằng một chữ vuông tròn phu thê. Bằng những câu hát, họ oán trách luân lý, lề giáo phong kiến đã dừng rào cản ngăn cách tình duyên của họ. Và cũng chỉ tiếng hát đã làm dây tơ hồng xe kết nhiều đôi thành vợ chồng. Những tình cảm ấy thể hiện thiết tha qua những câu phương vải. Một niềm chỉ quyết lấy o, khéo bông khéo vải, khéo lo việc nhà. Thưa quý vị, chúng tôi đã trình bày giản lược thủ tục của một cuộc hát phương vải. Từng chặng của hát phương vải rất hợp lý mà cũng không kém phần tự nhiên và đầy chất trữ tình, lãng mạn. Qua đó, chúng ta hiểu tại sao người dân xứ Nghệ nơi đây lại thích hát phương vải như vậy. Đó là những câu hát mang tính nhân văn cao cả và có sức sống mạnh liệt, vượt lên trên mọi giá trị vật chất tầm thường bởi tính trong sáng về nội dung của nó. Hát phương vải quả thật là một di sản văn hóa phi vật thể quý giá mà thế hệ hậu sinh chúng ta cần phải tiếp tục duy trì và gìn giữ.